Đây là hình ảnh ghi lại từ những chiếc F4 Phantom và A4 Skyhawk trong đợt không kích cầu Hàm Rồng ở Thanh Hóa năm 1972. Suốt hơn 7 năm chiến đấu, quân và dân nơi đây đã bắn rơi 117 máy bay Mỹ. Trước sức kháng cự kiên cường, Mỹ đã áp dụng công nghệ mới là bom dẫn đường bằng laser. Và vào ngày 6 tháng 10 năm 1972, máy bay A4 Skyhawk đã đánh sập cây cầu huyết mạch này. Tuy nhiên, loại bom hiện đại ấy lại tỏ ra kém hiệu quả trong điều kiện mây mù dày đặc ở miền Bắc Việt Nam. Thậm chí gặp phải vài cánh én MiG-17 hay những cụ nhà ta đốt rơm cũng đủ khiến vũ khí tối tân Mỹ mất phương hướng. Cuối cùng, dù hiện đại đến đâu, quân đội Mỹ vẫn phải cờ út cút.